Có những lúc đôi chân bỗng trở nên nặng nề, bước đi như bị kéo xuống, hay đang ngủ giữa đêm thì bắp chân co rút đau buốt đến tỉnh giấc. Nhiều người chọn cách bỏ qua, nghĩ đơn giản đó là chuyện thường khi lớn tuổi. Nhưng sự thật là đôi chân đang âm thầm gửi đi tín hiệu nguy hiểm từ hệ tuần hoàn, cảnh báo rằng mạch máu bên trong không còn thông suốt như trước nữa. Điều đáng lo nhất mà tôi gặp ở rất nhiều quý cô chú chính là thói quen tự trấn an, già rồi thì tê chân, mỏi chân là đúng thôi. Chính suy nghĩ tưởng như vô hại này lại khiến nhiều người đánh mất cơ hội vàng để bảo vệ sức khỏe. Khi mạch máu bị bít tắc kéo dài, hậu quả không chỉ dừng lại ở đau nhức hay chuột rút, mà còn có thể dẫn đến huyết khối, tổn thương thần kinh không hồi phục, thậm chí là một cơn đột quỵ đến bất ngờ, khiến đôi chân không còn đứng vững được nữa. Ít ai nhận ra rằng, mạch máu ở chân cũng giống như một đường ống lâu năm. Nếu không được làm sạch và nuôi dưỡng đúng cách, chúng sẽ dần han gỉ, hẹp lại và dòng máu lưu thông ngày càng yếu. Và câu hỏi quan trọng đặt ra là, làm thế nào để ở tuổi 60, 70, đôi chân vẫn nhẹ nhàng, linh hoạt, còn có thể đi bộ, làm vườn, chơi với con cháu mà không phải phụ thuộc vào gậy hay xe lăn? Trong nội dung này, tôi sẽ chia sẻ với quý cô chú 4 dưỡng chất then chốt, được xem như những người dọn đường thầm lặng, giúp làm sạch mạch máu và khôi phục dòng chảy tự nhiên cho đôi chân. Quý cô chú nên theo dõi thật kỹ, bởi có 2 điều cực kỳ quan trọng mà nhiều nơi không nói rõ. Thứ nhất, tôi sẽ hướng dẫn cách kết hợp 4 dưỡng chất theo tỷ lệ phù hợp, tạo hiệu quả cộng hưởng mạnh mẽ hơn nhiều lần so với việc dùng riêng lẻ. Thứ hai, quý cô chú sẽ nhận biết được 5 dấu hiệu cảnh báo sớm xuất hiện ngay trên đôi chân, để nếu phát hiện kịp thời, quý vị hoàn toàn có thể tự bảo vệ mình trước khi mọi chuyện đi quá xa. Tôi hiểu cảm giác bất an khi đôi chân dần yếu đi và không còn nghe theo ý mình. Nhưng quý cô chú hãy yên tâm, khi mình hiểu đúng cơ thể và chăm sóc đúng cách, đôi chân vẫn có thể trở thành người bạn đồng hành bền bỉ suốt những năm tháng về sau. Và ngay bây giờ, mời quý cô chú cùng tôi nhìn lại chính đôi chân của mình để nhận diện dấu hiệu nguy hiểm đầu tiên mà rất nhiều người đã vô tình bỏ qua. Trong rất nhiều lần trò chuyện với người lớn tuổi, tôi nhận ra một điểm chung đáng lo. Hễ thấy chân nặng, đi chậm lại hay thỉnh thoảng tê rần, nhiều người lập tức cho đó là chuyện đương nhiên của tuổi già. Chính niềm tin quen thuộc ấy lại vô tình che giấu những rối loạn nguy hiểm đang âm thầm diễn ra bên trong cơ thể. Hệ tuần hoàn của chúng ta có thể hình dung như một mạng lưới giao thông khổng lồ. Khi dòng chảy thông suốt, oxy và dưỡng chất được đưa đến từng tế bào, giúp cơ thể hoạt động trơn tru. Nhưng chỉ cần một đoạn bị thu hẹp hay tắc nghẽn, mọi thứ phía sau sẽ thiếu hụt dần. Đáng sợ hơn, những trục trặc này thường khởi phát rất nhẹ, gần như không gây đau rõ ràng, cho đến khi các biến chứng nghiêm trọng như huyết khối hay đột quỵ xuất hiện bất ngờ. Vì vậy, để giữ vững sự độc lập và khả năng đi lại của mình, quý cô chú cần đặc biệt chú ý đến 5 tín hiệu cảnh báo sớm mà đôi chân đang gửi đi. Dấu hiệu đầu tiên thường lộ rõ ngay trên làn da. Nếu quý vị nhận thấy vùng bàn chân hoặc quanh mắt cá bỗng đổi màu, trở nên tái nhợt, xanh xám hay sậm lại bất thường, đó không phải do tuổi tác hay thẩm mỹ. Đây là dấu hiệu cho thấy tế bào đang thiếu oxy kéo dài. Những vùng da này thường lạnh hơn, dễ trầy xước và rất lâu lành, khiến nguy cơ nhiễm trùng tăng cao. Khi da chưa thay đổi nhiều, nhưng mỗi lần bước đi lại thấy đau nhói ở bắp chân, quý cô chú càng không nên chủ quan. Những cơn đau xuất hiện khi vận động hoặc chuột rút bất chợt về đêm chính là lời kêu cứu của cơ bắp. Máu không đủ nuôi dưỡng, khiến cơ phải hoạt động trong tình trạng thiếu oxy, buộc quý vị phải dừng lại nghỉ ngơi giữa chừng. Một tín hiệu khác thường bị bỏ qua là cảm giác tê châm chích ở bàn chân. Ban đầu, nhiều người nghĩ đơn giản do ngồi lâu hay sai tư thế, nhưng nếu tình trạng này lặp đi lặp lại, đó là dấu hiệu các dây thần kinh đang bị thiếu máu nuôi. Theo thời gian, phản xạ chậm dần, thăng bằng kém đi và nguy cơ té ngã tăng lên rõ rệt. Có những trường hợp, ngay cả giữa thời tiết nóng bức,
mà bàn chân vẫn lạnh buốt. Khi đó, vấn đề không nằm ở nhiệt độ môi trường, mà ở việc máu từ tim không xuống được đến các chi. Đây là biểu hiện điển hình của rối loạn động mạch, khiến đôi chân yếu dần và kém khả năng tự bảo vệ trước những va chạm nhỏ hàng ngày. Cuối cùng, nếu quý cô chú thấy các đường gân xanh tím nổi rõ, ngoằn ngoèo, hoặc những mạch máu li ti như mạng nhện trên da, thì hệ tĩnh mạch đã bắt đầu suy yếu. Máu bị ứ động khiến chân nặng nề, dễ sưng và mỏi. Nếu để kéo dài, những biến chứng về sau không chỉ khó điều trị, mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng và sự an toàn của cuộc sống. Nhận biết được 5 dấu hiệu này chính là bước quan trọng đầu tiên để quý cô chú chủ động bảo vệ bản thân. Tin mừng là trong nhiều trường hợp, tình trạng lưu thông máu hoàn toàn có thể được cải thiện bằng những điều chỉnh đơn giản trong sinh hoạt hàng ngày. Và ngay sau đây, tôi sẽ chia sẻ với quý cô chú cách kích hoạt lại dòng chảy tuần hoàn bằng việc kết hợp đúng 4 loại vitamin quen thuộc, dễ tìm, giúp đôi chân nhẹ nhõm hơn, vững vàng hơn, để quý vị tiếp tục tự tin bước đi mà không còn nỗi lo tê mỏi hay đau nhức. Nếu ví hệ tuần hoàn như một mạng lưới xa lộ chạy khắp cơ thể, thì theo năm tháng, những con đường ấy rất dễ bị hư hao, thu hẹp và ùn ứ. Máu lưu thông chậm lại cũng giống như xe cộ kẹt cứng giờ cao điểm, khiến đôi chân nặng nề, mỏi mệt. Tin vui là chúng ta không nhất thiết phải chờ đến những can thiệp phức tạp hay tốn kém, mà hoàn toàn có thể chủ động bảo dưỡng hệ thống này mỗi ngày bằng dinh dưỡng đúng cách. Hôm nay, tôi sẽ giới thiệu với quý cô chú 4 đội sửa chữa thầm lặng nhưng vô cùng hiệu quả, giúp khơi thông dòng máu và trẻ hóa mạch máu từ bên trong. Hành trình phục hồi này có thể bắt đầu ngay từ bữa ăn hàng ngày. Trước hết là vitamin B3, niacin, người tiên phong mở lối. Khi mạch máu bị co hẹp, máu không đủ chạy xuống chân, cơ bắp sẽ nhanh mỏi và dễ chuột rút. Niacin có khả năng làm giãn mạch tự nhiên, giúp dòng máu mang theo oxy và dưỡng chất đến nuôi tế bào thuận lợi hơn. Không chỉ vậy, vitamin này còn góp phần điều chỉnh mỡ máu, giảm cholesterol xấu và nâng cholesterol tốt, nhờ đó hạn chế mảng bám tích tụ trong lòng mạch. Chỉ với một khẩu phần ức gà vừa phải hay cá hồi, trứng, hạnh nhân, quý cô chú đã cung cấp cho cơ thể một lượng B3 đáng kể để dọn đường cho máu lưu thông. Khi con đường đã rộng mở, điều quan trọng tiếp theo là giữ cho thành mạch đủ bền và dẻo dai. Đây chính là vai trò của vitamin C, người thợ xây cần mẫn. Vitamin C tham gia trực tiếp vào quá trình tạo collagen, chất keo giúp thành mạch đàn hồi, hạn chế nứt vỡ và suy giãn. Nhờ vậy, mạch máu chịu được áp lực dòng chảy tốt hơn theo thời gian. Quý cô chú nên bổ sung vitamin C từ trái cây tươi như ổi, kiwi, cam hoặc rau xanh đậm như bông cải, cải bó xôi, và nhớ dùng sớm sau khi cắt gọt để không làm mất dưỡng chất quý giá này. Tuy nhiên, mạch máu không chỉ cần mềm dẻo mà còn phải tránh tình trạng vôi hóa, xơ cứng. Lúc này, vitamin K đóng vai trò như một người điều phối thầm lặng. Vitamin K giúp kiểm soát quá trình đông máu, giảm nguy cơ hình thành cục máu đông nguy hiểm, đồng thời ngăn canxi lắng động sai chỗ trong thành mạch. Nhờ đó, mạch máu giữ được độ mềm mại cần thiết. Những món đơn giản từ rau xanh như cải xoăn, rau bó xôi kết hợp cùng trái cây trong một ly sinh tố nhẹ buổi sáng sẽ là cách bổ sung rất tự nhiên. Riêng với quý cô chú đang dùng thuốc làm loãng máu, việc duy trì lượng rau xanh ổn định và trao đổi với bác sĩ là điều vô cùng quan trọng. Cuối cùng là vitamin E, tấm lá chắn chống lão hóa. Vitamin E là chất chống oxy hóa mạnh, giúp bảo vệ thành mạch trước sự tấn công của các gốc tự do, nguyên nhân khiến mạch máu bị rỉ sét theo thời gian. Đồng thời, nó hỗ trợ cơ thể tạo ra nitric oxide, một chất giúp mạch máu thư giãn và giãn nở tự nhiên, từ đó góp phần ổn định huyết áp và giảm áp lực cho tim. Chỉ cần thêm một ít bơ, dầu ô liu nguyên chất hay các loại hạt như hạnh nhân, hướng dương vào khẩu phần ăn hàng ngày, quý cô chú đã nuôi dưỡng mạch máu rất tốt rồi. Điều đáng quý nhất nằm ở chỗ, khi 4 loại vitamin này được kết hợp hài hòa, chúng không hoạt động riêng lẻ mà hỗ trợ lẫn nhau, tạo nên sức mạnh cộng hưởng. Nhờ vậy, hiệu quả cải thiện tuần hoàn và sức khỏe mạch máu sẽ đến nhanh và bền vững hơn nhiều so với việc chỉ chú trọng một loại đơn lẻ. Làm chủ dinh dưỡng cũng chính là làm chủ khả năng đi lại và sự độc lập của mình trong những năm tháng về sau. Chỉ một thay đổi nhỏ trong bữa ăn, một ly sinh tố xanh hay một nắm hạt lành mạnh mỗi ngày cũng có thể mang lại sự khác biệt lớn cho đôi chân. Và chưa dừng lại ở đó, ngoài ăn uống,
còn có một bí quyết rất đơn giản giúp kích thích máu dồn về chân gần như ngay lập tức mà không cần vận động nặng. Những bài tập nhẹ nhàng tại chỗ này tôi sẽ chia sẻ cụ thể với quý cô chú ngay sau đây để đôi chân luôn nhẹ, ấm và vững vàng mỗi ngày. Sau khi đã hiểu vai trò của những vitamin quan trọng đối với mạch máu, tôi muốn chia sẻ thêm với quý cô chú một chìa khóa khác, tuy rất giản dị nhưng sức mạnh thì không hề thua kém. Quý vị hãy hình dung trong cơ thể mình, ngoài trái tim còn có một máy bơm phụ nằm ngay ở bắp chân. Mỗi khi chúng ta cử động, máy bơm này hoạt động đẩy máu từ chân quay ngược về tim. Nhưng khi ngồi yên quá lâu, nhất là ngồi một chỗ hàng giờ liền, máy bơm ấy gần như ngưng trệ, khiến máu chảy chậm, ứ lại và dần phát ra những tín hiệu cảnh báo như tê rần, nặng chân hay chuột rút bất ngờ. Chính lối sống ít vận động là nguyên nhân âm thầm làm mạch máu co hẹp, mất đàn hồi. Khi dòng máu trì trệ, độc tố khó được đào thải, tình trạng viêm âm ỉ tăng lên và quá trình lão hóa vì thế cũng diễn ra nhanh hơn. Vậy, làm thế nào để đánh thức trạm bơm ở bắp chân, ngay cả lúc quý cô chú chỉ đang ngồi xem tivi hay trò chuyện cùng con cháu? Câu trả lời nằm ở sức mạnh của những thay đổi rất nhỏ, thực hiện ngay tại chỗ. Các chuyên gia đều đồng thuận rằng không cần tập luyện nặng nhọc, chỉ cần duy trì những cử động nhẹ và đều đặn mỗi ngày cũng đủ để cải thiện rõ rệt lưu thông máu. Mỗi lần quý vị nhúc nhích bàn chân, xoay cổ chân hay nhấc gót lên xuống, các van tĩnh mạch lại được đánh thức, giúp ngăn máu ứ động ở chi dưới. Thay vì ngồi bất động hàng giờ, cứ khoảng 30 phút, quý cô chú chỉ cần co duỗi bàn chân vài lần hoặc nâng hạ gót chân nhẹ nhàng. Những động tác tưởng chừng rất nhỏ này lại chính là cách hiệu quả để đẩy dòng máu giàu oxy quay về tim, giảm áp lực cho thành mạch và làm đôi chân nhẹ nhõm hơn. Và đây cũng là lý do vì sao vận động nhẹ được xem là người bạn đồng hành hoàn hảo của dinh dưỡng. Khi quý vị cử động, mạch máu giãn nở, tạo điều kiện cho các vitamin như B3, C, K và E đã bổ sung trước đó, theo máu đi đến tận những vùng xa nhất như ngón chân. Nếu chỉ ăn uống đầy đủ mà không vận động, nhiều dưỡng chất quý giá sẽ khó phát huy trọn vẹn khả năng phục hồi và bảo vệ mạch máu. Ngược lại, cử động thường xuyên còn giúp thành mạch giữ được độ mềm dẻo, hạn chế vôi hóa và giảm nguy cơ hình thành cục máu đông, những yếu tố nguy hiểm có thể dẫn đến đột quỵ hay đau tim. Tôi muốn nhắn gửi đến quý cô chú một điều rất quan trọng. Sức khỏe bền lâu không đến từ những phương pháp cầu kỳ, mà bắt đầu từ những thói quen nhỏ nhất mỗi ngày. Việc chọn ăn một nắm hạnh nhân thay cho bánh ngọt hay xoay cổ chân vài vòng thay vì ngồi bất động chính là cách quý vị đang âm thầm bảo vệ khả năng đi lại và sự tự chủ của mình khi về sau. Khi dinh dưỡng đúng được kết hợp với vận động nhẹ nhàng, cơ thể sẽ hình thành một lá chắn vững chắc, giúp mạch máu khỏe hơn, dẻo dai hơn và đôi chân luôn sẵn sàng đồng hành cùng quý vị trên mọi chặng đường. Quý cô chú có thể thấy rằng chăm sóc mạch máu và hệ tuần hoàn không hề xa vời hay tốn kém như nhiều người vẫn nghĩ. Đôi khi, nền tảng của sức khỏe lại bắt đầu từ những điều rất giản dị. Một nhịp thở chậm rãi để cơ thể thư giãn hơn. Khi máu huyết lưu thông trơn tru, cơ thể sẽ có điều kiện tự phục hồi, tự nuôi dưỡng và lấy lại sinh lực từ bên trong mà không cần phụ thuộc quá nhiều vào thuốc men. Nếu quý cô chú cảm nhận được giá trị từ những chia sẻ này, xin hãy nhấn like để lan tỏa thông tin hữu ích đến nhiều người lớn tuổi khác đang gặp những băn khoăn tương tự về sức khỏe mạch máu. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông thông báo để chúng ta tiếp tục đồng hành cùng nhau trong những nội dung sống khỏe, sống an yên sắp tới. Riêng những quý vị đã hiểu rõ vai trò của các vitamin quan trọng và sẵn sàng áp dụng ngay vào sinh hoạt hàng ngày, hãy để lại một bình luận số 3 bên dưới cho tôi biết nhé. Tôi rất mong được lắng nghe những chuyển biến tích cực từ đôi chân và sức khỏe tổng thể của quý vị. Xin chân thành cảm ơn quý cô chú đã dành thời gian quý báu để theo dõi và chia sẻ cùng tôi. Kính chúc quý vị luôn giữ tinh thần nhẹ nhàng, hơi thở an ổn và một hệ tuần hoàn dẻo dai để tận hưởng cuộc sống trọn vẹn hơn mỗi ngày. Bởi cũng như một dòng sông nuôi dưỡng cả một vùng đất, chỉ cần dòng máu trong cơ thể được lưu thông hài hòa, sức khỏe của quý vị sẽ luôn xanh tươi và đầy sinh khí.